Xin chào các bạn. Trước khi mình làm cái bảng cân đối tài khoản thì gần cuối năm rồi, cũng là một năm mà Bao Đồng đã làm chuyện Bao Đồng. Từ kết thúc sổ sách, mình đã làm không công và cũng chẳng dính dáng gì tới mình. Bao Đồng xin gửi đến quý vị những cái tài liệu mà Bao Đồng đã có được để tổng kết số nợ của chú Trổm. Để quý vị dễ dàng theo dõi phần video kế tiếp, bây giờ thì mình đi vô chi tiết từng cái khoản nợ dựa trên cái thời gian mà khoản nợ xảy ra. Trước tiên, trên màn hình các bạn sẽ nhìn thấy cái khoản nợ 600.000 đô là nợ thế chấp vô cái Nhà Trắng, đáo hạn ngày mượn là 25 tháng 1 và ngày đáo hạn là 25 tháng 1 năm 2024, đúng 2 năm. Cái này mình đừng có để ý chi tiết những nhân vật, mình chỉ để ý đến con số thôi. Thì con số mượn như mình đã nói là 600.000, ngày đáo hạn như vậy, chữ ký của hai nhân vật mượn. Và cái nhà mà được thế chấp, tức là cái nhà ở cái đường Louvre này. Cái nợ thứ hai xảy ra Lâm Rốt này thì trên đây mình chỉ thấy là cái trang trại này mua 31 tháng 12 năm 2019. Hồi nãy cái Nhà Trắng là mua cũng trong năm 2019, nhưng mà xảy ra trước cái này và xảy ra sai cho nên mình để cái tuần tự như vậy. Thì trên này họ để là vẫn còn nợ với người bán. Mình không biết cái khoản nợ này là bao nhiêu. Mình đi lọc tài liệu mà khả năng của mình, với lại mình không có muốn tốn tiền cho nên mình không có thấy được. Không muốn tốn tiền là bởi vì mình không có muốn đi sâu vào những cái gì mà người ta để cho public, chứ không phải là sợ tốn 5-7 đồng bạc, 200-300 bạc gì đó. Mình không phải là về vấn đề sợ tốn tiền, nhưng mà mình chỉ muốn là những thông tin sẵn sàng để ra cho quần chúng thôi. Thì đây các bạn thấy là còn một cái món nợ mà theo nguồn tin của một người bạn cho biết là cái món nợ này là 300.000 gắn vô đây, nhưng mà bản thân mình thì mình không có thấy cái sự dính líu. Cái người mà cho mượn đó là nó là cô Su đó. Thì ở đây thì trên cái deed này mình thấy là với cái vendor liền chứ không phải là với cái cá nhân. Thành ra mình không biết có liên quan thực sự hay không. Trong bản tổng kết mình sẽ để con số zero, vì mình không biết cái số nợ này là bao nhiêu, chỉ biết cái số mà trị giá hiện tại của appraisal của miếng đất của cái nông trại đó thôi. Món nợ thứ ba là món nợ trên cái miếng đất là 45 mẫu mà lúc đầu tỷ phú nói rằng sẽ xây dựng dự án 30 căn nhà ở đó. Đây là miếng đất mình nói về. Nó ở đường Battle và nó mua ngày 8 tháng 1 đầu năm 21 đó. Cũng là cái deed vẫn còn nợ với vendor liền. Thì mình không biết cái số nợ là bao nhiêu, giống như vậy, nhưng mà cũng có người bạn nói rằng cái số nợ này là 180 mấy ngàn đó. Mình sẽ trong cái bảng cân đối tài khoản thì mình sẽ để cái khoản nợ của cái người bạn đó nói cho với mình. Nhưng mà cái đó là người ta nói miệng, không có giấy tờ. Còn những cái giấy tờ thì mình sẽ nói rõ ràng. Đây là cái miếng đất dự án 30 căn nhà đầu tiên, vẫn còn cái nợ của cái người bán đó. Rồi đây là miếng đất các bạn đều biết hết, đó là miếng đất 141 mẫu. Trong miếng đất 140 mẫu này thì có mượn hai khoản nợ cách nhau 2 ngày. 25 tháng 1 là mượn 200.000, ngày 27 tháng 1 mượn 800.000, cùng đáo hạn cùng một ngày là ngày 1 tháng 2 năm 2024. Tức là tổng số nợ của cái miếng đất 141 này là 1 triệu. Và đây cũng là miếng đất, mình chỉ muốn nói rõ ra là thêm 800.000 đó thôi. Tổng số là 1 triệu. Và miếng đất kế tiếp, miếng đất này rất là rắc rối. Nó rất là nhỏ nhưng mà nó rất là rắc rối. Rắc rối vì sao? Bây giờ bạn thấy thêm tất cả những bất động sản mà mình nói chú Trổm nợ hôm nay, chỉ có một cái miếng đất này là có thêm, ngoài tỷ phú, có thêm một anh kỹ sư nữa. Thì anh kỹ sư này, ảnh lần đầu tiên miếng đất 1.7 acre này tại cái đường này thì nó được
cái Fastboy Investment mua ngày 23 tháng 12 năm 2021. Nhưng tới ngày 17 tháng 6 á, thì bỏ cái tên anh kỹ sư này vô. Bạn thấy không? Nhớ là 17 tháng 6 năm 2022 á, thì bỏ tên anh này vô. Mà trong cái miếng đất này được thế chấp vào ngày 17 tháng 6, cùng cái ngày mà bỏ tên cái anh kỹ sư này vô, thế chấp là 595.000 với cái nhà băng Orleans. Đây là cái tên của miếng đất đó. Đây 1.7645. 46 tức là mình làm tròn số là 1.765 đi. Với cái số tiền thế chấp là 595.000 đô. Nhà băng cho mượn là nhà băng Orleans. Mình nói cái miếng đất này rắc rối thì các bạn sẽ xem nó rắc rối như sau. Đây là nợ thế chấp 595.000 cho miếng đất chứ không phải là cho cái nhà nha. Đây, cái miếng đất này nè. Miếng đất ở Little York. Các bạn thấy trên cái bảng này, cái ngôi nhà ở đường Clover này, ngôi nhà ở đường Clover này được đứng tên của kỹ sư và một người họ Trần kể từ ngày 14 tháng 6 2016. Tức là họ mua miếng đất này gồm có kỹ sư với lại họ Trần này đứng tên chung. Cho tới ngày 16 tháng 6 năm 2022 thì họ list lên bán. Bạn nhớ ngày 16 tháng 6. Trước một ngày, tức là ngày 17 tháng 6 này bạn nghe cho kỹ, bởi vì nó rất là rắc rối, bạn nghe cho kỹ bạn mới hiểu được. Tới ngày 17 tháng 6 á, thì tên của kỹ sư được bỏ vô chung với cái miếng đất mà nợ thế chấp là 500 mấy chục ngàn phía trước này. Nợ thế chấp 595.000 này. 17 tháng 6, bạn thấy không? Cách cái một ngày, nghĩa là 16 tháng 6 thì cái miếng này để lên bán. Để lên bán này thì chẳng qua là thủ tục thôi. Bởi vì sau đó một tháng thì đổi tên qua, mình đặt tên hai người này là cải xù đi. Giá 429.000 đô. Nhưng mà ở Harris County nó appraise ra là 343.194 đồng. Trong cái số này mình không biết kỹ sư là bao nhiêu phần trăm, 50-50 hay là bao nhiêu phần trăm đây mình không biết, cho nên mình không biết cái số tiền mà khi mà chuyển như vậy thì kỹ sư của mình rút ra được bao nhiêu trong số tiền này. Đó, bạn thấy không? Dựa trên những cái này là mình tóm lược qua chỗ phần ở phía dưới này, các bạn đọc tiếng Việt cho dễ hiểu hơn. Tức là có sự liên quan về ngày tháng từ cái ngôi nhà mà ở đường Clover này với lại miếng đất 1.7 acre đó. Cho nên có nhiều người lộn tưởng là cái tiền thế chấp 595.000 đó là tiền thế chấp của ngôi nhà, nhưng mà không phải. Ngôi nhà này đã chuyển qua cho cải xù, vợ chồng cải xù. Còn tên của kỹ sư thì rút ra để mà bỏ vô trong cái miếng đất 1.7 acre đó để mà mượn nợ. Kế tiếp, vì kỹ sư đứng chung với lại tỷ phú, cho nên khi mà muốn mượn nợ thế chấp trên cái miếng đất 1.765 acre này thì vì cả hai người đều là vợ đã lập gia đình, cho nên họ cần cái affidavit để mà đi thế chấp. Thì bên kỹ sư sẽ có cô vợ đồng ý ký tuyên bố rằng cái miếng đất này không phải là nơi mà họ làm nhà ở, nơi mà họ sinh sống, và không có liên quan gì tới cái miếng đất mà họ thế chấp này. Đó, đây là họ gọi là cái form này là Homestead Affidavit. Designation of Homestead Affidavit là cái tên của cái form này. Đó. Thì cái thế chấp đó là các bạn biết, như hồi nãy mình nói là Orleans Bank này, thì nó cho thế chấp là bao nhiêu ở trong này nó không cần ghi, bởi vì nó chỉ cần biết là bà vợ có đồng ý hay không, có đồng ý cái miếng đất này có phải là nơi bà vợ này để sinh sống làm ăn hay là không, thì phải tuyên bố đây là không phải là cái homestead của tôi có homestead của tôi, property của tôi là ở địa chỉ này,
mình cũng xóa đi, bởi vì những chi tiết này, tên tuổi này không cần thiết, mình chỉ biết con số và cái thủ tục. Tương tự như vậy, bên vợ chồng của tỷ phú mình cũng cùng vợ gọi là Affluent, cũng có file gọi là affidavit như vậy, đồng ý đây là họ có chỗ ở rồi này kia, thì đồng ý để liền cái miếng đất này đối với nhà băng Orleans này. Mà thấy không, thủ tục của họ vậy đó. Bây giờ cũng xảy ra vào đầu năm 2022 thì Vương Phạm xin lỗi thì tỷ phú mua miếng đất 550 mẫu, và cũng cái ngày mà ký giấy đóng mà chuyện mua bán rồi thì cái ngày 1 tháng 2 này tỷ phú mượn 5.760.000 của cái company này. Cái này là mortgage. Đây là chỉ là những cái chi tiết thôi, những chi tiết về miếng đất 550 mẫu đó. Cái miếng đất này nó chia ra nhiều cái khoản nhỏ, thành ra phải cộng hết lại mới đủ ra 550 mẫu. Đây là cái mượn đầu tiên. Rồi sau đó cái mượn này là ngày 1 tháng 2 năm 2022, cái mượn nợ. Và sau đó cái nợ thứ hai được chồng lên cái nợ thứ nhất, để ra cái tổng số là 7.680.000 này, mượn vào ngày 8 tháng 6 năm 2022. Mình không có biết ngày nào đáo hạn, tại vì mình đọc sót hay là mình chưa hiểu kỹ, tìm không có thấy. Là một cái khoản nợ nữa được ký vào cái ngày 6 tháng 8 năm 22, cái loan number như vậy đó. Tức là mình chỉ muốn đưa các bạn là những con số này không phải là con số bịa đặt, mà mình cũng không có tự vẽ vời ra nói sai sự thật. Và cái món nợ kế tiếp cũng xảy ra cái đầu năm 2022. Thì đây là cái người mượn nợ là tên Fastboy Cochran Road LLC này, mượn và hứa sẽ trả là ngày 25 tháng 7 năm 2022. Các bạn chỉ biết vậy thôi. Cái số nợ mượn là 250.000 đô. Cái ngày đáo hạn này mình không có thấy giấy tờ trả hay không, mình sẽ bàn luận chi tiết trong cái bảng cân đối tài khoản trong cái video kế tiếp. Và đây là một cái món nợ kế tiếp cũng cùng ngày 25 tháng Giêng năm 2022 đó. Và đây là món nợ cá nhân 300.000 đô cho mượn ngày 25 tháng Giêng năm 2022 và kết thúc 2 năm sau là tháng Giêng năm 2024, cho tỷ phú mượn từ một cá nhân. Có người nói rằng cái món nợ này là được gán lên ở cái nông trại Lumrod đó, nhưng mà mình cho tới hôm nay mình vẫn chưa thấy có sự liên quan gì giữa cái món nợ này với lại cái Lumrod. Có thể là mình chưa tìm ra chứng cứ, nhưng mà mình sẽ ghi nhận cái ý kiến đó để trong tương lai có gì thì mình sẽ giải thích những cái câu hỏi mà mình thắc mắc. Và đây là món nợ cuối cùng, cũng là một món nợ đặc biệt. Món nợ này không phải là nợ cá nhân, cũng không phải là nợ ngân hàng, mà nợ chính phủ. Đó là món nợ gọi là Federal Tax Lien. Món này là thuế của năm 2019. Thuế này được khai trên cái form 1040, tức là thuế cá nhân. Nhưng trong thuế cá nhân này bạn cũng có thể khai doanh thương, những cái business nhỏ hoặc là tự làm ăn. Thì bạn có thể xài cái form cá nhân này nhưng mà xài Schedule C để run cái business của bạn. Cái thuế này thì năm đó là năm 2019, đặc biệt chính phủ cho gia hạn thay vì là ngày 15 tháng 4 năm 2020 là đáo hạn phải nộp thuế ngày đó là hạn cuối cùng, nhưng mà được gia hạn thêm 3 tháng nữa, tức là 15 tháng 7 năm 2020. Nhưng mà đến 15 tháng 7 vẫn chưa nộp thì chính phủ mới bắt đầu bỏ cái tax lien lên tất cả những cái tài sản mà tỷ phú đứng tên, hay là có chủ quyền, hay là có một cách nào đó mà để sử dụng cái tài sản đó, thì bị thế chấp hết. Một tháng sau khi đã đáo hạn 15 tháng 7 thì 17 tháng 8 chính phủ IRS bắt đầu đưa ra cái khoản nợ ngay lúc đó là 425.534 đồng và cho gia hạn 10 năm
đáo hạn là 16 tháng 9 năm 2030. Mục đích của mình hôm nay thì mình chỉ nói lên những cái khoản nợ của tỷ phú, để sau này mình làm một cái bảng cân đối tài khoản là những tài sản có, rồi những cái khoản nợ, rồi sau đó mình suy ra những cái khoản tồn lại. Khoản tồn đó thì mình sẽ giải thích những cái dòng mà đồng tiền chảy từ bên nào qua bên nào. Trong cái phần nợ của chính phủ này, nợ của thuế 2019 mà mãi cho tới 13 tháng 10 năm 2021 mới được report ra công chúng, tức là tới đó, thời điểm đó vẫn chưa trả thuế, tức là gần 2 năm sau vẫn chưa trả thuế cái thuế của 2019 đó. Cho nên cho tới cái giờ phút của cái món nợ này thì nó vẫn còn là 425.534. Video của mình hôm nay xin tạm dừng và hẹn lại các bạn trong cái video kế tiếp về cái mục tổng kết tài sản và cũng để kết thúc năm 2022. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Bye bye.